Cô Hòa ơi, chú Khang nhờ con kêu. Cô Hòa, cô Hòa ơi. Ai nằm cái bên cô vậy cô Hòa? Cô. Cậu là ai vậy hả? Tại sao trên giường tôi vậy hả? Trời đất ơi, cái gì xảy ra vậy? Hai người đang làm cái quái gì trên giường của tôi? Bà, con mày là thằng nào? Ông mà không như ông nghĩ đâu. Ông mà tôi không biết cậu ta. Ông làm cái gì vậy hả? Ông mà cậu là ai, cậu nói đi chứ. Bà còn hỏi tôi là ai nữa hả? Chính bà là người trả tiền cho tôi để ngủ với bà mà. Bà nói là chán chồng của bà rồi nên bà bút tôi, chứ tôi đâu liên quan gì tới chuyện gia đình mấy người. Tôi không biết cậu là ai hết. Tại sao đặt điều hại tôi hả? Tại sao tôi lại phải hại bà? Tôi là trai bao, tôi nhận tiền để làm việc. Ông à, không phải như vậy đâu. Bà im đi. Tất cả hình ảnh của mấy người tôi ghi lại hết rồi. Tôi không ngờ bà, mấy người đang làm cái trò gì vậy? Chú ơi, chú bình tĩnh đi. Chú uống nước tí xíu cho bình tĩnh, rồi mình xuống dưới nhà nói chuyện sau nha. Chú không khác, cấm cờ. Hai người mặc quần áo giao đàng hoàng cho tôi. Còn bà nữa, bà Hoa, tôi không ngờ bà được con người như vậy đó. Trời ơi. Ông à, ông. Cô à, xuống dưới nhà nào nói chuyện nha. Chú bình tĩnh đi. Nhà chú có khách kìa. Xin lỗi ông, tôi đến trễ do công ty có nhiều việc quá. Và tôi giải quyết về công ty xong á thì tôi qua đây gặp ông liền. À, mà có chuyện gì vậy? Tôi muốn ly hôn. Ông mà không như ông nghĩ đâu. Mọi người à, mọi người hãy nghe tôi giải thích nè. Ông à, ông phải tin tôi. Thật sự là ngày hôm nay tôi rất mệt. Rồi tôi uống miếng nước rồi tôi nằm nghỉ. Rồi khi tỉnh dậy thì như mọi người đã nhìn thấy đó, tôi thật sự là không làm gì khuất tất sau lưng ông hết. Bà im đi. Chính tôi và Thư đã tận mắt chứng kiến hai người đang làm cái trò. Mấy cái trò gì trên giường của tôi vậy hả? Hai người không một mảnh ghẻ che thân hả? Là sao? Mà còn giải thích nữa hả? Nhưng mà thật sự là tôi không biết cậu này là ai hết. Tôi cũng đâu có biết bà. Tôi chỉ nhận tiền để làm việc thôi. Mà nhìn bà cũng thấy thương. Tuổi còn đang hồi xuân như vậy đó mà phải cặp với một ông già bất lực. Bởi vậy mới tìm tới bọn trẻ của tôi. Ông nhìn lại ông đi. Nếu như không giải quyết được giùm á thì để tôi giải quyết cho. Mày. Nè, sao anh có thể trơ trẽn nói những lời đó trước mặt vợ chồng của người ta như vậy? Ủa, thì tôi chỉ nói sự thật thôi mà, có gì đâu. Mày biến khỏi nhà tao. Biến ngay lập tức. Tao không muốn thấy cái bản mặt dơ bẩn của mày trong nhà tao. Bây giờ á, tôi mới biết tại sao bà tìm tới tôi rồi đó. Ông chồng vừa hung dữ vậy á, bỏ là đúng rồi. Dù sao á, sắp tới thì cũng được hưởng nửa tài sản của ổng mà. Chị đừng có quên em nha, em hứa sẽ phục vụ chị tận tình. Mày. Nè cậu kia, tôi làm gì có lỗi với cậu mà cậu đòi oan cho tôi vậy hả? Hóa ra là bà chán cái cảnh sống với tôi rồi đúng không? Được rồi, ly hôn đi. Ông mà, thật sự tôi không biết cậu ấy mà. Ông mà, phải tin tôi. Anh Khang, ông yên tâm. Nãy giờ những sự việc tôi đã chứng kiến tại đây, tôi và văn phòng luật sư của tôi sẽ bảo vệ việc ly hôn của ông với vợ ông, để bà ta khỏi lấy đi nửa tài sản của ông như mưu tính của bà ta. Cảm ơn anh. Xấu hổ quá. Thực sự là bây giờ tôi không còn mặt mũi nào mà nhìn mặt mọi người hết trơn á. Chú yên tâm đi. Con và chú Tiến nhất định sẽ nói ra hết những gì mà chứng kiến được ngày hôm nay trước tòa, để lấy lại công bằng cho người bị oan. Người bị oan là sao đại tiểu thư? Thôi, cả nhà tự giải quyết đi nha. Tôi xin phép về trước. Khoan. Đi đâu gấp vậy? Ngồi xuống đi. Đại tiểu thư, tôi đã điều tra xong. Đúng như những gì cô nghi ngờ. Màn kịch của chú hạ màn được rồi chú Khang à. Thư, cô nói cái gì vậy? Hạ màn gì? Đúng là con nghĩ mãi cũng không dám nghĩ được là chú lại dựng ra hết
toàn bộ âm mưu này để đổ hết toàn bộ lỗi lầm lên người vợ mà đã bên cạnh chú suốt bao nhiêu năm trời như vậy. Ngay từ đầu, tất cả đã nằm trong kế hoạch của chú. Tôi đã cảm thấy lạ khi bình thường chúng ta vẫn luôn trao đổi công việc ở công ty. Nhưng hôm nay, chú lại ngỏ lời mời tôi và chú Tiến luật sư đến nhà. Bởi vì chú cần nhân chứng cho vụ việc này. Tôi muốn là bà phải ký vào đơn ly hôn. Và anh phải đảm bảo với tôi là 1 đồng trong tài sản của tôi sẽ không lọt vào tay bà. Và chú cũng thừa biết rằng chú Tiến sẽ phẫn nộ và nhận làm luật sư cho vụ ly hôn của chú. Mọi thứ tôi đã chuẩn bị kỹ trong rồi. Không sao đâu. Chú đã bỏ thuốc mê vào cái ly cô Hòa thường dùng. Sau khi cô ngất xỉu thì cho tên này lẻn vào phòng, nằm chung với cô Hòa, chờ tôi lên gọi để diễn. Cô Hòa ơi, chú khen nhờ con chú. Cô Hòa! Cô Hòa ơi! Và đổ cho cô Hòa tội ngoại tình. Tôi là ai vậy hả? Tại sao trên giường tôi vậy hả? Trời đất ơi! Mấy người đang làm cái trò gì vậy? Chú ơi, chú bình tĩnh. Chú thừa biết cái ly còn thuốc mê nên mới từ chối uống nước khi tôi mời. Chú không khác, cảm ơn con. Điều tra giúp chị một việc nha. Thử, con nói cái gì vậy? Tất cả những gì con nói về con đang suy nghĩ, suy diễn là từ phía con thôi. Bây giờ con đâu có bằng chứng xác thực nào đâu mà chú làm cái chuyện này. Tất nhiên là có bằng chứng chứ. Chú ra mở cửa ngoài kia đi. Người đem bằng chứng xác thực tới đang đứng đợi ngoài đó đó. Mà khoan đã. Chú quên mất là chú làm gì có chìa khóa mà mở cửa được. Vì chìa khóa của chú đã đưa cho tên kia để hắn có thể lẻn vào trong nhà này và diễn một màn kịch ngoại tình trên giường với vợ chú sao? Mày sao mày dám móc túi tao mà lấy chìa khóa mày hả? Thôi cái chìa khóa này là nó móc túi chú nó lấy á, chứ không hề đưa chìa khóa cho nó. Anh có gì để giải thích không? Đừng hỏi tôi không biết gì hết đó. Vậy thì cô Nguyễn Thị Mỹ Tiên, vợ của anh, và Trần Mỹ Anh, con gái của anh, chắc là họ nên biết điều này hơn. Vì họ cần phải biết được rằng người cha, người chồng của họ lại là trai bao cho một quý bà. Nếu tôi nói chuyện này cho họ biết thì sẽ như thế nào? Đừng, tôi xin cô đừng có nói cho gia đình tôi biết mà. Chính là ông Khang đã bỏ tiền ra để mà tôi làm những việc này đó. Chính ông đã đưa tiền khóa cho tôi. Chính ông là người bỏ thuốc mê vô ly nước của bà. Tất cả là kế hoạch của ổng, tôi không biết gì hết đó. Mày đừng có vu khống nha mày. Thôi chú không làm ba cái chuyện đó nha Thư. Thôi được rồi, ông Khang à, thật sự nó làm như vậy sao? Chúng ta là vợ chồng hơn nửa đời người rồi. Chỉ vì muốn ly dị với tôi mà ông muốn hạ nhục tôi như vậy sao? Đi. Tôi biết là ở ngoài ông có nhân tình, nhưng tôi vẫn im lặng. Ông biết vì sao không? Vì chúng ta đã sống với nhau 50 năm rồi, từ lúc nghèo khổ cho đến bây giờ. Không còn tình cũng còn nghĩa. Nhưng mà chỉ vì muốn ly dị với tôi mà ông bây giờ thì hết tình hết nghĩa, cũng cạn nước mắt rồi. Ông muốn ly dị đúng không? Bà, tôi đồng ý. Tôi sẽ ký đơn ly dị cho thuận tình ông. bà Thư, anh Tiến. Tôi sẽ ký đơn ly dị cho thuận tình ông.